Xin mến chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình. Trước tiên tớ xin gửi đến các bạn một giai điệu nhạc nhẹ nhàng, một chút bình yên trong buổi sáng ngày hôm nay. Các bạn biết đấy, nhà tớ chỉ là một căn nhà gỗ bình thường, đơn giản, nhưng đối với tớ, nó như là tất cả. Tớ đã là cô gái 16 tuổi và tớ biết chỉ cần 2 năm nữa thôi, có lẽ tớ sắp phải xa ngôi nhà thân yêu này. Và tớ muốn lưu trữ những hình ảnh, những video đẹp đẽ nhất, để sau này có cơ hội tớ có thể mở lại, tua đi tua lại mãi không chán về ngôi nhà của mình. Tớ thì không giỏi văn thơ, nhưng suy nghĩ của tớ về thế giới là rất đặc biệt. Bởi vì thế giới trong đôi mắt tớ, nó muôn màu, muôn vẻ, muôn hình vạn trạng. Tớ thích trồng cây lắm, bởi vì mỗi lần mình trồng cây hoặc ngắm những bông hoa thôi cũng đã đủ khiến cho tâm hồn mình trở nên thanh thản hơn rất nhiều. Hoa hồng giống này là giống Mini Eden. Nó có khả năng chịu được mọi loại khí hậu và cũng như bông hoa nó nở ra rất đẹp. Tuy là nó là dạng mini, cỡ bé, nhưng mà nó rất là đẹp. Cái màu nó thật sự rất tuyệt và nở cũng rất lâu nữa. Giống này thì không có mùi, nhưng nếu ai có đam mê trồng hoa hồng mà không biết bắt đầu từ giống hoa nào thì Mini Eden chính là lựa chọn tốt nhất cho bạn đấy. Mấy bữa nay thời tiết có thay đổi thất thường và cây hoa của tớ cũng có bị bệnh đốm đen, cho nên bây giờ tớ phải vặt hết tất cả những chiếc lá đấy đi để tiêu hủy. Mặc dù chăm cây chăm hoa đôi lúc cũng sẽ có bệnh, cũng sẽ làm ta nản, nhưng khi ngắm được thành quả rồi, chúng ta mới thấy những công sức mình bỏ ra là vô cùng ý nghĩa. Quay lại vào chủ đề chính, ý nghĩa video hôm nay tớ muốn nói là gì vậy? Chắc các bạn cũng đang tò mò lắm, bởi vì khi tớ làm video này ra, tớ cũng suy nghĩ rất là nhiều về những điều mình học được, cũng như những điều mình nghe được từ người cha của mình. Cha của tớ cũng là một người làm nông dân. Miếng cơm manh áo gì của nhà tớ cũng đều phụ thuộc vào cây cà phê, cho nên cái nhìn của ba tớ về thiên nhiên cũng rất sâu sắc. Có lần ba tớ nói về tớ thế này: sao con trồng những loại hoa hồng nhìn nó thật mỏng manh và buồn bã vậy? Có phải trong thâm tâm con nó cũng buồn bã như vậy hay không? Nếu khi các bạn nghe được câu này từ người cha của mình, các bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Riêng đối với tớ đã suy nghĩ rất nhiều về câu nói ấy. Và quả thật đúng, đối với tớ hay được nhận xét là một người con gái mang nét buồn, khi nào nhìn cũng trông ủ rũ, và tớ cảm thấy vậy. Đôi khi lơ đễnh không tập trung vào cái gì, đôi mắt tớ khi nào cũng hướng ra một phía, đôi mắt nhìn trở nên tê dại và mơ hồ, và không biết tớ có thật sự đang tập trung vào nó hay không. Tớ thấy khá thoải mái với điều đấy, bởi vì lúc đấy tớ nghĩ tớ đang sống thật với chính bản thân mình. Nhưng rồi đến một ngày, tớ mới nhận ra rằng tớ cần phải thay đổi. Ba tớ nói rằng những buổi tiệc vui, những buổi tiệc mừng thì người ta sẽ cắm những bông hoa màu đỏ, những bông hoa to, thể hiện cho niềm vui ấy. Nó khiến cho những người khác khi nhìn vào bông hoa cũng sẽ cảm thấy một niềm vui, một niềm hân hoan. Nói đến đây tôi lại cảm tưởng những bông hoa như có linh hồn vậy. Nó có thể truyền cho mọi người được sức mạnh, cảm xúc của nó, cho những người đối diện, những người nhìn nó. Tớ có giải thích cho ba tớ rằng con trồng hoa là bởi vì con thấy nó đáng yêu, nó dễ thương, cũng như là nở hoa rất lâu và cũng lâu tàn nữa. Sau câu đấy ba tớ cũng không nói gì. Có lẽ ba tớ muốn tớ hiểu rằng con đã học được gì từ câu nói của ba, cũng như con sẽ áp dụng được gì vào trong cuộc sống của con. Ý tớ muốn nói ở đây không phải bắt buộc các bạn phải thay đổi thói quen, niềm đam mê của mình để chuyển sang trồng hay chăm sóc một loại hoa mà các bạn không thích. Mà ý tớ muốn nói ở đây rằng là khi mà bạn mang một nguồn năng lượng tích cực thì những người xung quanh bạn ai cũng sẽ cảm nhận được điều ấy và cũng sẽ vui vẻ. Khắc cốt ghi tâm câu nói của ba tớ, cho nên tớ đã chuyển sang trồng một loại hoa nữa, đó là hoa cúc. Hoa cúc thì nó có một cái màu vàng rất là đẹp và nó cũng rất to nữa, khoảng một nắm tay.
tớ đã gieo hạt và nó đã lên cây khoảng được 1 tháng rồi, cho nên bây giờ tớ phải tách cây ra để trồng vào những nơi khác. Cây này chen chúc cây kia thì hoa khó mà lên đẹp được. Những loài hoa tớ trồng tớ cũng gửi gắm rất nhiều điều. Tớ mong muốn rằng ba mẹ tớ mỗi lần đi làm về, nếu họ thấy mệt, khi mà nhìn vào những đóa hoa ấy, họ sẽ cảm thấy vơi đi bớt phần nào. Loài cúc vạn thọ này theo tớ thì nó cũng khá dễ trồng và cũng khá dễ sống. Bởi vì khi mà bạn đã gieo được hạt rồi thì những công đoạn sau cũng rất là đơn giản. Rễ nó mọc rất là mạnh. Các bạn biết không, tớ trồng một lứa hoa mà lúc đó Lâm Đồng đang ở trong mùa mưa. Thế nhưng qua gần 2 tháng mưa rồi mà nó không thấy hư hỏng bộ rễ. Nó vẫn phát triển rất tốt và bây giờ cho hoa rất là đẹp. Và các bạn biết không, có lần mẹ tớ chở tớ đi ra chợ và lúc đó tớ có nhìn thấy một căn nhà. Họ trồng một dàn mướp rất là đẹp, hoa mướp nở vàng tóe, nhìn rất là đáng yêu. Và tớ cũng cảm thấy rất là cảm phục rằng họ vừa trồng được quả ăn, họ vừa có sân mát để ngồi, cũng như họ được ngửi hương hoa thơm. Và không chỉ riêng một mình tớ, những người khác khi nhìn vào những căn nhà có nhiều hoa như vậy, họ cũng cảm thấy rất là bình yên. Vậy nên tớ cũng cố gắng biến căn nhà của mình trở thành một nơi đáng tự hào, để mỗi lần khi khách vào thì những lần về khách ra, khách sẽ nói ồ wow. Trồng hoa không chỉ khiến cho mọi người cảm thấy bình yên mà còn giúp cho tâm hồn ta trở về đúng tâm trạng, một tâm trạng vui vẻ. Thường thì buổi sáng đối với những loại cây khác tớ sẽ không trồng, nhưng đối với loại cây vạn thọ này nó rất dễ sống, cho nên là tớ đánh bạo trồng luôn. Kinh nghiệm trồng cây vạn thọ của tớ cũng được 3 lần rồi, từ lần Tết và mới lần đây cũng như là bây giờ. Nên tớ tự tin rằng nó chắc chắn sẽ sống. Khi tưới xong cây hoa vạn thọ rồi, bây giờ tớ sẽ chuyển sang chữa bệnh cho cây hoa hồng. Nghe theo lời ba tớ nói thì tớ đã pha thêm một ít Atonic, khuấy đều và tưới lên những cây hoa. Vậy là đã xong trong buổi sáng ngày hôm nay. Nhìn lại thành quả đúng rất là tự hào và rất là mãn nguyện luôn các bạn ạ. Và thôi, đã đến lúc chúng ta nên cất dọn đồ nghề. Xin khoe với các bạn một chút, đây là hoa cúc vạn thọ tớ trồng trong mùa mưa đấy. Mưa rất tầm tã thế mà nó vẫn mọc lên sống đến bây giờ và nở hoa như thế này đấy các bạn. Có một sự tích cây hoa cúc vạn thọ rất là hay, tớ muốn chia sẻ như thế này. Có một cô gái nghèo đã được ông Bụt ban cho một bông hoa vàng có phép lạ chữa bệnh cho mẹ. Và với bao nhiêu số cánh hoa thì bấy nhiêu ngày mẹ cô được sống. Cô không đành lòng chấp nhận như vậy. Cô đã xé từng cánh hoa ra nhỏ để mẹ cô sống được lâu thêm. Và từ đó bông hoa cúc vàng đã trở thành biểu tượng của niềm hy vọng, sự sống cũng như là tình yêu thương giữa con người và con người. Các bạn biết không, bông hoa cúc của mình trồng nở đúng vào ngày Vu Lan báo hiếu. Điều đó thật sự là có ý nghĩa rất lớn đối với mình, bởi vì đó là hoa mình trồng cũng như nó mang một ý nghĩa cao cả đến như vậy. Thế nào, các bạn thấy sao? Câu chuyện của tớ và Hoa có thấy các bạn thích thú không? Nếu các bạn thấy hay, hãy like, đăng ký kênh để ủng hộ tớ nha. Và cũng đừng quên theo dõi hành trình tớ hoàn thiện bản thân. Xin tạm biệt và mến chào tất cả các bạn.